Chào mừng các bạn đến với kênh Trần Thiến Review. Mục tiêu lần này của anh là một con lợn rừng nặng hơn trăm cân. Chỉ riêng việc đưa nó về trại đã là thử thách khiến nhiều người phải bỏ cuộc, nhưng để hạ gục được con mồi khổng lồ như vậy, Thiết Nam đã chuẩn bị chiếc bẫy đặc biệt như thế nào? Rừng nguyên sinh bất ngờ đổi thời tiết, những hạt mưa lất phất bắt đầu rơi, nhưng điều đó không thể cản bước chân săn mồi của Thiết Nam. Trên nền đất ẩm ướt, ngay cạnh một gốc cây mục, anh nhanh chóng phát hiện hàng loạt dấu vết đất vừa bị đào xới. Đây chắc chắn không phải dấu chân của thú nhỏ. Nhìn vào rễ cây bị bật lên và độ sâu của hố, có thể khẳng định chỉ lợn rừng trưởng thành mới tạo ra được. Muốn hạ gục con mồi khổng lồ này, mọi khâu chuẩn bị đều phải hoàn hảo. Một chiếc bẫy đủ sức khống chế hoàn toàn con mồi chính là lựa chọn tối ưu nhất. Những dây leo cực kỳ dẻo dai được căng giữa hai thân cây lớn. Thiết Nam bắt đầu đan nên một tấm lưới khổng lồ. Các sợi dây to nhất sẽ làm khung chính. Từng mắt lưới được tạo ra vô cùng tỉ mỉ, từng nút thắt đều rất chắc chắn. Mỗi lớp dây đan xen khít nhau. Suốt 2 giờ làm việc liên tục, anh mới hoàn thành được một phần. Để tạo ra chiếc bẫy này, đòi hỏi sự kiên nhẫn và độ chính xác rất cao. Đúng lúc ấy, cơn mưa lại nặng hạt hơn. Liệu điều này có ảnh hưởng đến cuộc săn sắp tới? Trở về hang trú ẩn, Thiết Nam tiếp tục dành thêm 1 giờ để hoàn thiện chiếc bẫy lưới. Sau khi buộc nút cuối cùng, mọi thứ cũng hoàn tất. Anh kiểm tra lại toàn bộ hệ thống dây, khả năng chịu lực đều đạt yêu cầu. Mưa vẫn chưa dứt, nhưng anh không thể chần chừ thêm nữa. Trong săn bắn cũng như chiến đấu, cơ hội chỉ đến trong chớp mắt. Thiết Nam lập tức mang bẫy vào rừng. Trên đường đi, anh chặt thêm một dây leo lớn, nó sẽ trở thành bộ phận kích hoạt chiếc bẫy. Đến đúng nơi từng phát hiện dấu chân, chiếc lưới tuy đã hoàn thiện, nhưng cách bố trí mới là yếu tố quyết định thành bại. Bởi lực bật cần thiết phải đủ sức nhấc bổng con mồi hơn trăm cân. Những cành cây nhỏ chắc chắn không thể đáp ứng được. Anh chọn một cây non có độ đàn hồi lý tưởng. Dây leo được buộc chặt vào thân, đầu còn lại nối lên ngọn cây. Mọi thứ đã sẵn sàng. Những bước tiếp theo đòi hỏi sự chính xác tuyệt đối. Chỉ cần sai một chi tiết nhỏ, mọi công sức sẽ tan thành mây khói. Anh trèo lên gốc cây khô, nắm chặt sợi dây đã buộc trên ngọn cây, dùng toàn bộ trọng lượng cơ thể để kéo xuống. Để thuận tiện cho việc lắp bẫy, anh quấn tạm dây quanh thân cây, nhằm giữ lực căng ở mức tối đa. Sau khi chọn đúng vị trí, anh đào một hố nhỏ. Chiếc cọc cố định phải đủ chắc để chịu lực cực lớn, vì thế nó được chôn rất sâu xuống đất. Khung giữ bẫy đã hoàn tất. Tiếp theo là hệ thống kích hoạt. Một đoạn dây ngắn được nối với dây chính, đầu dây được thắt nút cố định, kèm theo một thanh gỗ nhỏ làm chốt giữ. Chỉ còn vài bước nữa, chiếc bẫy khổng lồ sẽ hoàn thành. Sau đó, anh dồn toàn bộ sức lực để kéo sợi dây về đúng vị trí chốt giữ. Khoảnh khắc cài chốt phải cực kỳ cẩn thận, chỉ một sơ suất cũng có thể khiến chính anh bị hất văng. Khi hệ thống đã được cố định, Thiết Nam bắt đầu nối nó với tấm lưới bẫy. Đầu dây chính được tách thành 2 nhánh, rồi đặt thanh gỗ làm chốt kích hoạt. Tấm lưới lớn được trải đều ngay phía trên. Cuối cùng, anh dùng những sợi dây leo nhỏ để cố định toàn bộ lưới ở cả hai đầu. Chỉ cần lợn rừng dẫm đúng vào thanh kích hoạt, chiếc lưới sẽ lập tức bung lên trong tích tắc. Lực đàn hồi cực mạnh sẽ siết chặt toàn bộ con mồi. Trong tình huống bất ngờ như vậy, ngay cả lợn rừng cũng khó có cơ hội chống trả. Anh phủ thêm lá khô để ngụy trang chiếc bẫy hoàn hảo. Mọi công đoạn đã hoàn tất. Liệu kế hoạch này có thành công hay không, chỉ thời gian mới có thể trả lời. Sau cả một ngày lao động liên tục, sức lực của Thiết Nam gần như cạn kiệt. Trở về hang trú ẩn, anh quyết định nghỉ ngơi sớm, bởi sáng ngày mai sẽ quyết định tất cả. Mới chớp mắt trời đã sáng, cơn mưa từ đêm qua vẫn chưa hề có dấu hiệu dừng lại. Thiết Nam đành kiên nhẫn, chờ đến trưa mới lên đường kiểm tra chiếc bẫy, nhưng liệu sẽ có thành quả hay không, ngay cả anh cũng không dám chắc. Suốt nhiều ngày qua, thứ duy nhất anh có chỉ là một con sóc nướng. Lượng sức lực tiêu hao quá lớn, cơ thể đang rất cần được bổ sung dinh dưỡng. Anh nhẹ nhàng tiến đến và phát hiện chiếc bẫy đã được kích hoạt. Một con lợn rừng nặng hơn trăm cân đã bị mắc chặt bên trong tấm lưới khổng lồ. Tấm lưới bị kéo căng rời hẳn khỏi mặt đất, khiến con lợn rừng không còn điểm tựa để vùng vẫy. Chiếc bẫy lần này đã phát huy hiệu quả ngoài mong đợi. Khi Thiết Nam tiến lại gần, con lợn rừng cũng nhận ra nguy hiểm đang cận kề, nhưng tất cả những gì nó có thể làm chỉ là gầm lên đầy bất lực. Đối mặt với con mồi khổng lồ này, đây là lần đầu tiên Thiết Nam săn thành công. Tất cả đều nhờ sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước, bởi những lần thất bại trước đó đã mang lại rất nhiều kinh nghiệm. Từ chiếc lưới chắc chắn đến cơ chế bật cực mạnh, mọi thứ đều được cải tiến đáng kể. Dù con mồi đã bị khống chế, Thiết Nam vẫn không hề chủ quan. Anh buộc chặt miệng lưới thêm một lần nữa, đề phòng lợn rừng bất ngờ phản công khi hạ xuống. Hai chân sau cũng được trói thật chắc, để con mồi hoàn toàn mất khả năng chống trả. Sau khi mọi thứ đã được cố định, một nhát dao cắt đứt dây và anh chuẩn bị kéo chiến lợi phẩm về trại. Nhưng con lợn rừng nặng hơn trăm cân, không hề dễ di chuyển chút nào. Dù đã dốc toàn bộ sức lực, vẫn vô cùng chật vật, nhưng anh không còn lựa chọn nào khác. Bỏ lại chiến lợi phẩm quý giá này là điều không thể. Thiết Nam chỉ còn cách kéo từng chút một, vắt kiệt chút sức lực còn lại để đưa con mồi về nơi trú ẩn. Trên đường trở về, anh nhanh chóng sơ chế lợn rừng, cuối cùng cũng đặt chân tới hang. Với chiến lợi phẩm khổng lồ này, ít nhất trong nửa tháng tới, anh sẽ không còn phải lo thiếu thức ăn. Việc đầu tiên là đưa con lợn lên lửa. Ngọn lửa cháy lớn dần, giúp việc làm sạch lớp da dày của lợn rừng trở nên dễ dàng hơn. Phần lông con lợn lúc này đã được làm sạch gần như hoàn toàn. Anh vác cả con lên vai, rồi tiến thẳng ra con suối gần đó. Với chiến lợi phẩm khổng lồ thế này, mọi công đoạn đều phải thật cẩn thận. Anh rửa sạch toàn bộ thêm một lần nữa, ngay cả phần lòng non cũng được giữ lại vì vô cùng quý giá. Chỉ cần làm sạch đúng cách, mọi mùi hôi đều sẽ biến mất. Gan, phổi và nội tạng sẽ trở thành món nướng hấp dẫn. Giá trị dinh dưỡng của chúng thậm chí còn cao hơn nhiều phần thịt. Lòng non cũng được cuộn gọn cẩn thận để chuẩn bị cho bữa nướng ngay sau đó. Nếu là bạn bắt được con lợn rừng khổng lồ này, liệu sẽ mất bao nhiêu ngày mới ăn hết? Khung cảnh trước mắt thật khó tin, đây là cuộc sống sinh tồn. Khối thịt khổng lồ chất đầy,
đến mức anh còn phải suy nghĩ nên chế biến thế nào. Xiên lòng nướng vừa chín tới, tỏa hương thơm khiến ai cũng thèm thuồng, thậm chí còn có cả bàn đá và ghế ngồi, biến bữa ăn thành một trải nghiệm đầy thú vị. Đến cả con sóc nướng trước đây giờ cũng chỉ còn là món khai vị. Toàn bộ con lợn rừng phải được xử lý càng nhanh càng tốt, nếu không số thịt khổng lồ này rất dễ bị hỏng. Anh tranh thủ nướng nội tạng trước để vừa làm việc vừa có đồ ăn. Việc xẻ thịt lợn rừng đối với Thiết Nam đã quá quen thuộc, từng đường dao đều rất dứt khoát, đầy kinh nghiệm. Nhìn kỹ năng xẻ thịt này, không ít người còn đùa rằng anh đủ sức mở cả quầy thịt, đặc biệt là phần chân giò, được tách xương gọn gàng và cực kỳ đẹp mắt. Chỉ ít phút sau, mọi thứ gần như đã được xử lý hoàn tất. Bao ngày mệt mỏi và đói khát, cuối cùng cũng sắp được bù đắp xứng đáng. Mùi thơm của lòng và nội tạng nướng bắt đầu lan tỏa khắp hang, dù chưa chín hẳn, nhưng đã có thể thưởng thức ngay. Độ chín vừa tới, giữ trọn vị ngọt, độ giòn và hương thơm hấp dẫn. Anh xé một miếng bỏ vào miệng, vẻ mặt mãn nguyện nói lên tất cả. Còn xiên nội tạng khổng lồ này, phải ôm bằng cả hai tay mới thưởng thức trọn vẹn được. Chớp mắt đã sang ngày mới, giấc ngủ ngon giúp Thiết Nam hồi phục sức lực đáng kể. Việc đầu tiên hôm nay là xông khói toàn bộ số thịt lợn rừng. Dù đã để qua một đêm, phần thịt vẫn còn rất tươi, may mắn là chưa có dấu hiệu hư hỏng. Những thanh tre được vót cẩn thận, đều được xiên đầy những miếng thịt ngon, sau đó treo lên thật cao để chuẩn bị cho quá trình hun khói. Cách treo này vừa tiết kiệm diện tích, vừa giúp thịt chín đều hơn. Gần trăm cân thịt cuối cùng cũng được treo hoàn chỉnh. Anh giữ lại một xiên thịt ngon nhất, làm bữa sáng cho chính mình. Một vài cây gỗ dài được dựng thành giá ba chân phía trên đống lửa, các thanh ngang buộc cực kỳ chắc chắn, đủ sức treo toàn bộ số thịt nặng phía trên. Khoảng trống ở chính giữa, giúp hơi nóng lan tỏa đều, khói sẽ len vào từng thớ thịt, vừa tạo hương thơm đặc trưng, vừa giúp bảo quản lâu hơn. Đây là bí quyết sinh tồn, để số thịt không bị hư hỏng quá nhanh, nhưng để hun khói hết từng ấy thịt sẽ còn mất rất nhiều thời gian. Muốn hun khói hết số thịt này, ít nhất cũng phải duy trì liên tục suốt 3 ngày. Đống lửa cũng không được phép tắt dù chỉ 1 phút. Khi chuyện ăn uống đã không còn là nỗi lo, Thiết Nam bắt đầu nghĩ đến việc tận hưởng cuộc sống. Những đoạn gỗ còn thừa được anh tận dụng để làm một chiếc ghế thư giãn. Các điểm nối đều được gọt phẳng cẩn thận, rồi buộc thật chắc để tăng độ bền. Hai khung tam giác ghép lại với nhau, dần tạo thành một chiếc ghế có tựa lưng cực kỳ vững chắc. Phần mặt ghế được mở rộng, sau đó lót thêm các thanh gỗ ngắn. Chỉ trong chốc lát, chiếc ghế đã hoàn thiện. Vừa ngồi xuống, anh lập tức cảm nhận được sự thoải mái sau nhiều ngày vất vả. Nhìn khoảng trống ở ngay bên cạnh, Thiết Nam chợt nảy ra ý tưởng, nếu có thêm một chiếc bàn nhỏ, mọi thứ sẽ trở nên hoàn hảo hơn nhiều. Rồi chẻ 3 thanh gỗ có kích thước bằng nhau, các sợi dây leo được buộc thật chắc. Trước khi dựng khung cố định xuống đất, cuối cùng đặt thêm một phiến đá phẳng lên phía trên, và chiếc bàn ăn giữa rừng đã chính thức hoàn thành. Đơn giản nhưng vô cùng tiện dụng, lại mang vẻ đẹp rất riêng của thiên nhiên. Khó tin rằng giữa rừng sâu lại có thể xuất hiện một góc sống tiện nghi đến vậy. Đúng lúc ấy, xiên thịt cũng vừa chín, anh đặt nó ngay lên chiếc bàn đá mới làm, rồi thong thả cắt từng miếng để thưởng thức. Lớp thịt mềm ngọt kết hợp với cách ăn đầy thư thái, khiến khung cảnh chẳng khác gì một nhà hàng giữa rừng. Nếu nơi này mở cửa đón khách, có lẽ sẽ đông hơn cả những quán nướng nổi tiếng. Dù nguồn thực phẩm hiện đã rất dồi dào, nhưng Thiết Nam biết mình không thể dừng lại, bởi rồi cũng sẽ có ngày nguồn thức ăn này cạn kiệt. Hơn nữa, ngày nào cũng ăn thịt lợn thì chắc đến thú rừng cũng phải phát ngán. Muốn sinh tồn lâu dài, đổi món là điều không thể thiếu. Vì vậy hôm nay, Thiết Nam quyết định chế tạo một loại bẫy mới. Chiếc bẫy này chuyên dùng để săn những con sóc và các loài gặm nhấm khác trong rừng. Dù cách làm khá phức tạp, nhưng hiệu quả lại cực kỳ đáng mong đợi. Với Thiết Nam, đây cũng là cách để tận dụng quãng thời gian rảnh giữa rừng sâu. Chỉ cần 2 chiếc bẫy là đã đủ, bởi với kinh nghiệm săn bắn dày dặn, anh không cần dựa vào số lượng để chiến thắng. Mục tiêu lần này của anh là những con sóc béo với phần thịt thơm mềm. Trước mặt anh là một cây cổ thụ lớn, có vô số cành nối liền các cây xung quanh. Đặt bẫy tại vị trí này sẽ tăng đáng kể khả năng săn được con mồi. Anh nhanh chóng leo lên cao. Thiết Nam lắp 2 chiếc bẫy ngay nơi sóc thường di chuyển. Việc còn lại chỉ là kiên nhẫn chờ đợi. Quay trở về hang, sau một ngày hun khói, thịt lợn đã dậy mùi thơm hấp dẫn. Anh cắt ngay một miếng, thưởng thức xong rồi nghỉ ngơi lấy sức, để sáng mai chờ xem chiếc bẫy mới có mang đến bất ngờ hay không.